Hello mọi người, chào mừng mọi người quay lại với video của mình ngày hôm nay. Ngày hôm nay thì mình sẽ chỉ cho các bạn làm một cái makeup mình nghĩ là dạo gần đây thì rất là trend, đó là cái makeup màu cam, makeup quả cam, hay là gọi sao cũng được, nhưng mà nói chung đó là màu cam. Và đây là kết quả của mình rồi. Nếu như các bạn thích thì các bạn hãy tiếp tục xem nha. Trước khi vào video thì các bạn đừng quên subscribe channel của mình. Coi xong thì các bạn có thể like, comment cho mình biết thêm ý kiến của các bạn. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu vào video nhé. Đầu tiên để bắt đầu cho cái makeup màu cam ngày hôm nay thì mình sẽ sử dụng một cái kem dưỡng ẩm của Natural Republic. Đó là một cái dạng gel lô hội như thế này. Mình thấy là cái này nó rất là tốt vì nó rất là nhẹ và dịu. Nó sẽ làm cho những cái da mà giống như ở những cái chỗ nóng như Việt Nam á, nó sẽ dịu lại. Các bạn cũng có thể sử dụng cái này khi mà các bạn đi biển mà bị cháy nắng da đó. Cái này nó sẽ làm dịu lại liền. Các bạn đừng nghĩ là da mình mà dầu rồi thì các bạn sẽ không cần phải dưỡng ẩm. Cái chuyện dầu nó là một chuyện, nhưng mà khi mà cái da của mình á, nó bị thiếu nước, nó bị thiếu ẩm thì nó cũng sẽ không có được căng bóng. Sau đó tiếp đến thì mình sẽ sử dụng kem chống nắng nha. Nhất là đối với những cái bạn ở Việt Nam á, kiểu như thời tiết nắng nóng quanh năm thì càng phải có cái này. Không, thật ra mình nghĩ ở đâu cũng phải cần. Tại vì nhiều khi mình nhìn nó mình thấy không có nắng như vậy thôi, chứ thật ra những cái tia UV và những cái nắng tác hại nó vẫn có chứ không phải là không. Mình sẽ sử dụng một cái kem lót. Thì cái kem lót này của mình có chức năng là nó bảo vệ da mình khỏi những cái sản phẩm makeup, là những cái sản phẩm nhiều khi nó có những cái chất không tốt cho da. Thì cái kem lót này nó sẽ làm nhiệm vụ, nó giống như là một cái lớp rào chắn để cái lớp trang điểm nó không có làm hại tới da mình hơn. Xong cái bước kem dưỡng nè, xong rồi là kem lót nè, xong rồi là kem chống nắng nè, mình cũng sẽ để cho cái da mình nó nghỉ cỡ chừng 1-2 phút để những cái sản phẩm đó nó thẩm thấu và nó khô lại, để mà mình sẽ tiếp tục apply cái bước tiếp theo ha. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng foundation của Fenty Beauty. Và ngày hôm nay mình sẽ sử dụng cái cọ thần thánh số 64 của Sephora. Vì da mình là da khô cho nên là mình sẽ lúc nào cũng muốn cái cọ này nó hơi ướt, nên mình sẽ lấy cái xịt khoáng để mình xịt cho cái cọ nó hơi ướt chút xíu. Nếu như mà những cái bạn mới bắt đầu, các bạn không có cọ thì mình cũng khuyên các bạn nên sử dụng sponge. Thì cái đó là cái đa năng nhất và cái dễ nhất. Và ngoài ra cái sponge đó, trước khi mà các bạn sử dụng thì các bạn có thể ngâm nó trong nước, sau đó vắt khô. Thì cái sponge khi mà ẩm nó sẽ mềm hơn, các bạn apply lên da các bạn không có cảm thấy bị rát. Apply những cái mà sản phẩm mà có cần những cái độ che phủ cao á, thì các bạn chỉ nên dặm thôi. Nếu như các bạn miết á, thì nó sẽ không che phủ được bất cứ một cái gì ở trên mặt mình hết á. Bây giờ nếu như các bạn dặm thì cái lớp nền của các bạn nó sẽ mỏng từ từ và nó sẽ đi rất là đều và rất là đẹp ha. Hiện tại thì mình thấy cái lớp nền của mình như vậy cũng là tạm ổn. Và nhất là những cái bạn ở Việt Nam á, khi mà trời nắng nóng á, thì mình nghĩ là mình không có cần sử dụng quá nhiều kem nền. Nhưng nếu như bạn có nhiều khuyết điểm thì các bạn hãy chọn cho mình một cái concealer thật là tốt để có thể che những cái khuyết điểm. Đối với thời tiết mà kiểu như trời thì nóng mà nắng rồi makeup thì chảy tè le như thế này, thì mình nên tận dụng cái sức mạnh của concealer hơn là cái foundation các bạn. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng sponge để mình tán ha. Hai cái loại concealer mà mình thấy rất là tốt đó là cái của Tarte tên là Shape Tape và cái của NARS. Nhưng mà cá nhân mình thì mình sẽ thích cái này hơn, bởi vì cái chất của nó đặc hơn. Mình sẽ lấy sponge để mình dặm lại một lần trên toàn mặt của mình để các lớp nó hòa vào nhau, nó blend vào nhau ha. Mình đã xong cái phần nền rồi ha, và bây giờ mình sẽ phủ phấn lên trên đó. Cái phấn phủ hôm nay mình sử dụng đó là của Fenty Beauty. Giờ mình sẽ apply ở những cái chỗ mà hay ra dầu trước, đó là dưới mắt nè, vùng chữ T. Và sau đó những cái phần phấn dư thì mình sẽ tán lên những cái phần trên. Và nhớ là đi rất là nhẹ nha các bạn.
Nếu không thì lớp nền các bạn sẽ thấy được những cái vệt của cái lông cọ. Mình sẽ kiểm tra coi là cái phấn của mình nó ok chưa. Nếu như mà cái da mình cảm thấy nó vẫn còn dính dính đó, thì có nghĩa là mình chưa đủ ha. Phủ phấn xong rồi thì mình sẽ vẽ chân mày ha mọi người ha. Hôm nay chân mày mình sẽ sử dụng của Morphe màu Hazelnut. Cái Morphe này thì thực chất là mình thấy nó không có tốt bằng cái pomade của Anastasia Beverly Hills. Tuy nhiên cái giá thành của nó thì rẻ, cho nên là mình thấy tiền nào của đó thôi. Nhưng mà mình rất là thích sử dụng những cái gel này, đó là bởi vì nó không có bị trôi các bạn. Các bạn có đi mưa đi nữa nó cũng không có trôi mất cái chân mày của các bạn. Và đó là một cái thảm họa đối với những đứa thiếu chân mày như mình. Lưu ý khi mình sử dụng những cái spoolie này á, mình đánh rất là nhẹ thôi. Chứ nếu mà mình làm mạnh á, cái phần chân mày của mình nó sẽ bị đỏ, nhìn nó kỳ lắm. Bây giờ mình sẽ sử dụng màu này màu gì nhỉ? Màu Grey Brown của The Face Shop để mình chuốt lại cái chân mày. Sử dụng concealer để mình che đi những cái phần mà mình cảm thấy nó hơi len, nó không có ưng ý. Các bạn đừng có quá căng thẳng nếu như mà hai cái chân mày nó không giống nhau, miễn sao mình thấy nó hài hòa là được rồi mọi người. Sau khi mà mình đã vẽ xong chân mày rồi thì mình sẽ đi tiếp tới cái phần contour ha. Nó có hai loại, một loại là contour và một loại là bronzer. Thì bronzer nó giống như là một cái màu nâu mà nó làm ấm cái gương mặt hơn. Mình thì mình không thích xài contour, tại vì nhiều khi contour nhìn nó hơi Hollywood. Còn bronzer thì nó tự nhiên hơn. Hôm nay mình sử dụng bronzer là Butter Bronzer của Physicians Formula. Đây là một cái drugstore nhưng mà được đánh giá rất là cao bởi nhiều YouTuber ha. Tuy nhiên mình không thích cái mùi của cái này, mặc dù cái màu lên rất đẹp. Đây các bạn thấy không? Cái màu này là cái màu gì nhỉ? Lát nữa mình sẽ để cái màu ở đây. Cái màu này nó rất là hợp với cái da châu Á của mình, lên rất là chuẩn. Tuy nhiên mình không thích cái mùi. Cái mùi nó như là mùi bơ nhưng mà nó hơi giả các bạn. Theo lý thuyết thì trên cái mặt của mình, ở cái phần nào mà mình muốn nó nhỏ lại á, thì mình sẽ để cái màu tối lên trên nó ha. Ví dụ như là mình ở cái chỗ trán, cái chỗ này là của mình nó hơi rộng và mình không thích cái điều đó, cho nên là mình sẽ sử dụng bronzer để mình làm cho nó nhỏ lại. Những bạn nào muốn có gò má cao thì các bạn cũng apply ngay chỗ này. Các bạn nên nhớ là cái điểm kết thúc của bronzer nó sẽ là cái điểm đuôi chân mày đó. Thì cái bronzer của bạn nên kết thúc ở đây, không có đi xuống dưới đây nữa nha. Nhìn mặt mình nó 3D hẳn không các bạn? Sau đó thì mình sẽ sử dụng tay cũng được, các bạn dùng tay cũng được, hoặc là một cái cọ nhỏ để các bạn đi sống mũi. Mình đi từ dưới cái chân mày đi xuống và đi rất là nhẹ thôi. Tiếp theo sau phần bronzer thì mình sẽ sử dụng má hồng nha. Hôm nay là một cái make up màu cam cho nên là mình sẽ sử dụng má hồng màu cam này. Đây là cái bản face palette mà mình vô cùng ưng của MAC Cosmetics luôn. Mình sử dụng màu cam này nha. Cười lên để mình thấy cái gò má của mình. Cái màu cam này nó rất là dễ thương và nó còn có kim tuyến ở trong đó nữa, cho nên là nhìn cái má của mình nó ửng lên, mà thậm chí nhiều khi mình nghĩ là không cần highlight cũng được nữa, bởi vì nó có kim tuyến đó, nó bắt sáng rồi. Có hai kiểu đánh má. Nếu như các bạn muốn kiểu dễ thương đáng yêu thì các bạn sẽ đánh má tập trung ở trên cái phần gò má này nè đó. Còn nếu như các bạn muốn sắc sảo các bạn sẽ cho nó đi lên trên một chút xíu. Tiếp theo đó thì mình sẽ sử dụng highlighter. Hôm nay mình sẽ sử dụng highlighter The Real Thing của Colourpop. Cái này các bạn thấy cái bảng nó giống như cái gì biết không? Giống Marc Jacob giống như là hàng Đức vậy á. Nhưng mà cái này mình
mình thấy á, thì nó ok, nó cũng đẹp. Có điều á, là cái hạt kim tuyến của nó hơi bị to, cho nên là khi mình sử dụng á, mình nên lưu ý chút xíu. Nhiều khi á, nó sẽ nhìn cái hạt to nhìn nó sẽ không được tự nhiên. Mình sẽ apply lên cái phần mà cao nhất của cái má ở trên mũi nha, để cho cái môi mình nó cong hơn một chút, và trên này một chút xíu thôi, ở trên cái này. Tiếp theo đó chính là cái bước đánh mắt. Ngày hôm nay mình sẽ sử dụng phấn mắt của Sweet Peach Palette, một cái palette rất là huyền thoại luôn. Đầu tiên á, trước khi vào phần mắt á, mình sẽ sử dụng một cái concealer màu sáng để mình apply cái base lên trên cái phần mắt của mình. Nếu như mà các bạn không sử dụng concealer mà các bạn có primer thì cũng càng tốt. Hai cái này nó đóng vai trò chức năng như nhau. Đầu tiên á, thì mình sẽ sử dụng một cái màu beige, đó là màu Peaches and Cream, để mình apply lên toàn vùng mắt ha. Sau đó tiếp tục thì mình sẽ sử dụng màu Candy Peach, là một màu hơi cam đào, để mình apply lên cái phần crease mắt. Mình sẽ làm từ dưới, từ đuôi mắt ra đầu mắt, để nó tạo nên cái hiệu ứng đổi màu ha. Rồi, cái mẹo là mình mở mắt lên, mình coi là mình đã đi tới đâu rồi. Mình tap ở cái phần đuôi mắt, sau đó mình đưa cọ ra đằng trước, sử dụng những cái phần phấn dư để tạo cái phần đổi màu. Sau đó thì mình sẽ chuyển qua cái bảng Morphe của Jaclyn Hill để sử dụng màu cam này. Mình sử dụng màu cream này để apply vào cái phần giữa mắt và để tạo cái hiệu ứng đổi màu với cái màu hồng hồi nãy nha. Mình sẽ làm ra cái kỹ thuật giống hồi nãy, nhưng mà mình bắt đầu ở một cái chỗ khác. Mình tap trước, sau đó mình đưa cọ đi, tap, sau đó đi ra đằng trước, tap, đi ra đằng trước. Không, thì cái phần mà cái cọ mà mình tap á, cái màu nó sẽ đậm hơn, nó tạo cái hiệu ứng loang màu tốt hơn. Ok, mình thấy như vậy là mình tạm ưng rồi. Bây giờ mình sẽ đi xuống phần mắt dưới. Phần mắt dưới thì mình sẽ sử dụng một màu cam này, cái màu cam hồi nãy, và một cái cọ nhỏ hơn. Mình đi thôi. Tiếp theo thì mình muốn tạo cho cái mắt của mình nó có chiều sâu một chút xíu, thì mình sẽ sử dụng một cái màu tối hơn. Mình sẽ sử dụng cái màu nâu này để mình đi vào cái phần dưới này. Không biết gọi là phần gì, nhưng mà nói chung là phần dưới này thấp hơn cái phần màu hồng. Apply cái màu đó ở đầu mắt luôn. Mình muốn tạo cái độ nhấn, điểm tối cho mắt, để cái mắt của mình nhìn nó sâu hơn. Rồi, bạn thấy cái phần này là cái phần mình muốn giữ cho nó sáng không? Cho nên là mình muốn sẽ có một cái điểm nhấn cho mắt. Mình sẽ sử dụng cái màu kim tuyến của Glossier để mình đưa vào giữa mắt ha. Cái này là một cái màu đồng. Rồi, tiếp tục sử dụng cái màu đó, mình cho nó ở đầu mắt nha. Để nhấn vào cái phần đầu mắt nhiều hơn nữa thì mình sẽ sử dụng lại cái highlighter của mình, và mình sẽ lấy một cái cọ, nó có cái đầu nhọn như thế này đó, và mình sẽ apply vào.
Rồi. Và để nhấn cái phần ở dưới chân mày, mình cũng tiếp tục sử dụng cái cọ đó và cái highlight đó để mình đi ngay phía dưới chân mày. Để cái phần mắt của mình nó blend vào nhau một cách hoàn hảo hơn thì mình sẽ lấy một cái cọ bự để mình đi mọi thứ lại với nhau. Nhất là cái phần ngoài á, mình muốn nó nhìn nó kiểu hơi loang chút xíu chứ mình không muốn nó thành một cái bệt. Bây giờ thì tiếp tục mình sẽ vẽ eyeliner ha. Eyeliner hôm nay mình sử dụng đó là eyeliner của NYX. Sau khi xong phần vẽ mắt rồi thì mình sẽ tiếp tục bấm mi và chải mascara ha. Thì mình sẽ sử dụng mascara và mình nhớ là mình sẽ phải lấy cái mascara ra. Mình lấy càng ít mascara thì cái mascara mình chải nó càng đẹp mọi người. Vì nếu như mà cái mascara mà nó nhiều quá trên cái cọ nó sẽ làm cho cái mi của mình nó bị vón cục. Cho nên là mình sẽ phải lấy hết tất cả các sản phẩm thừa ở trên cái cọ này ra. Nó hơi mất thời gian chút xíu nhưng mà nó sẽ khiến cho cái mi của mình rất là đẹp. Nếu mình nhìn lại á, thì mình muốn làm thêm một chút xíu ở cái phần mi dưới nữa thì mình sẽ sử dụng tiếp cái bảng Too Faced này và sử dụng cái cọ, cũng là một cái cọ nhỏ. Mình tiếp tục chọn màu Candy Peach để mình đi về cái phần mi dưới ha. Bây giờ thì mình sẽ qua tới phần môi ha. Phần môi đầu tiên mình sẽ sử dụng màu My Muse của Sam Skin and Makeup, là của Hot Girl Sam. Đây là một cái màu cam nude mà mình vô cùng thích luôn. Cái make up cam này nó sẽ không đẹp nếu như mà màu son, màu mắt và màu má nó không cùng màu cam á. Sau đó thì mình sẽ chờ cho cái màu cam này khô, sau đó mình sẽ apply thêm một màu khác lên trên. Sau khi cái màu My Muse này nó khô rồi thì mình sẽ sử dụng màu Out Loud của Smashbox, là một cái màu cam pumpkin để mình apply vào giữa ha. Sau khi mà mình nhìn cái tổng thể của cái makeup của mình thì mình nghĩ là mình muốn thêm một chút má hồng để cái màu cam nó rõ hơn. Và bước cuối cùng dĩ nhiên mình không thể quên đó chính là bước xịt khoáng. Xịt khoáng thì mình sẽ để cái bình của mình ở xa và mình sẽ xịt hai bên nha. Sau đó thì mình sẽ để cho cái mặt của mình nó khô. Nếu như mà các bạn có muốn thêm một chút tay thì các bạn hoàn toàn có thể gắn thêm mi giả. Ok, vậy là video của mình hôm nay đã kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người vì đã xem video này nha. Nếu như mà các bạn thích makeup này thì các bạn đừng quên comment, like và share video này. Đừng quên subscribe và nhấn nút chuông bên cạnh để nhận được thông báo mới khi mà có video mới nha. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại trong video sau. Bye bye.